Bạn trai đến đón tôi tan làm thì ghế phụ đã có đồng nghiệp nữ của anh ta ngồi sẵn. Anh nói cô ấy bị say xe, lại đang trong kỳ kinh nguyệt, đều là phụ nữ với nhau, mong tôi thông cảm. Tôi gật đầu nói được. Sau đó, ngay trong ngày, tôi cho anh ta một cuộc chia tay kiểu rơi xuống vực thẳm, khó quên suốt đời. Chỉ vì chuyện này thôi à? Bạn thân Hứa Hàm nghe tôi kể xong, tròn mắt, bóp bẹp ly cà phê trong tay. Rõ ràng cô ấy không tin tôi lại dứt khoát chia tay với Tống Dực, người đã yêu suốt 4 năm. Hơn nữa, chúng tôi đã đến giai đoạn bàn chuyện kết hôn. Tôi bình tĩnh đáp, đúng, chỉ vì chuyện này. Trong mắt mọi người, Tống Dực là quản lý cấp cao của công ty nước ngoài, lương năm cả triệu, không có thói xấu gì, ngoại hình cũng hoàn hảo, hoàn toàn xứng đáng với tôi. Trong mối tình này, lẽ ra tôi phải bám chặt lấy anh ta mới đúng. Vậy mà bây giờ, chỉ vì anh để đồng nghiệp nữ ngồi ghế phụ, tôi lại quyết định chia tay. 5 tiếng trước, Tống Dực như mọi khi đến đón tôi tan ca. Tôi theo thói quen kéo cửa ghế phụ, nhưng lại nhìn thấy một cô gái trẻ xa lạ. Cô ấy cười ngại ngùng với tôi, rụt rè gọi một tiếng chị dâu, rồi kéo chặt áo vest khoác trên vai. Là áo của Tống Dực. Bạn trai tôi ngồi ghế lái, thay cô ấy giải thích, Văn Tĩnh bị say xe, người cũng khó chịu, anh tiện đường đưa cô ấy về trước. Hôm nay em ngồi ghế